khi mình bắt đầu vào việc tạo item thì nó sẽ dễ dàng hơn với mọi người. Rồi đầu tiên khi vào Blender mọi người sẽ thấy cái giao diện nó sẽ như thế này. Mọi người chú ý bên góc phải màn hình nó sẽ hiện lên những cái phím tắt mà mình đã nhấn. Rồi khi mọi người nhấn chuột giữa thì nó sẽ xoay quanh không gian như thế này. Rồi mình nhấn thêm phím Shift thì nó sẽ di chuyển cái khung làm việc của mình. Rồi khi mọi người muốn xóa vật thể thì mọi người quét chọn rồi bấm phím X rồi chọn Delete. Mình cần cho Z lại, hoặc mọi người cũng có thể là quét chọn rồi bấm Delete luôn. Rồi muốn phóng to thu nhỏ thì mọi người chỉ cần lăn chuột giữa. Muốn nhập tệp vào thì mọi người chọn file rồi chọn import. Rồi tiếp theo chọn định dạng file mà mình muốn import. Khi hiện ra cửa sổ này ở một bookmark, nó sẽ cho mọi người add cái folder mà mình chọn vào luôn. Để mình chọn cái tệp mình muốn nhập vào Blender nó sẽ nhanh hơn. Rồi đây là nhân vật mà mình sẽ làm việc. Mọi người kích vào ô này, chọn More để nó hiện lên các mũi tên, rồi mình nhấn cái mũi tên đó là mình có thể di chuyển được. Rồi mọi người kích vào đây, rồi kích vào Selected. Lúc này bên trái màn hình nó sẽ hiện ra những cái thông số về lượng đa giác của vật thể. Thông số này rất là quan trọng trong việc tạo item nên mọi người chú ý. Video sau mình nói rõ hơn về những thông số này. Mình sẽ thay đổi những cách hiển thị vật thể ở đây. Khi bạn nhấn Z thì sẽ hiện ra những cách hiển thị khác cho mọi người chọn. Và mọi người chỉ cần di chuyển chuột theo hướng mà mọi người muốn chọn, lên xuống hoặc qua trái qua phải. Rồi khi mọi người nhấn phím 1 ở bàn phím thì nó sẽ ở cái trạng thái như thế này. Và nhấn phím 9 thì nó sẽ ở phía sau. Tương tự mọi người nhấn số 3 thì nó sẽ quay sang bên hông. Và nhấn số 9 thì nó sẽ trở lại bên kia. Rồi hiện tại mình đang ở chế độ Object Mode. Mình nhấn vào đây để chuyển sang chế độ Edit Mode. Ở chế độ này thì mình có thể chỉnh sửa vật thể. Ở chế độ Object Mode, mình chọn tất cả rồi nhấn S để phóng to thu nhỏ. Còn muốn di chuyển vật thể theo tâm thì mọi người nhấn vào các mũi tên để di chuyển. Mọi người cũng có thể nhấn phím G để di chuyển tự do. Mọi người nhấn vào phím R để xoay vật thể, hoặc nhấn phím R 2 lần để xoay tự do. Ở đây là nơi quản lý những cái object mà mình đã nhập vào, hoặc những cái object mà mình tạo ra. Đây là những cái object mà lúc đầu mình đã nhập vào. Mọi người sổ ô này xuống rồi tích chọn cái dấu mũi tên này. Công dụng của nó là để vô hiệu hóa những cái object mà mình không muốn bị ảnh hưởng trong lúc làm việc.
kế bên là icon con mắt, nó sẽ làm ẩn hiện cái object mà mình muốn. Bây giờ mình sẽ nhập thêm một file SVS mới nữa. Mọi người sẽ thấy hai file này nó không bị quản lý bởi collection nào cả. Và nếu mình làm việc với nhiều object thì nó rất là rối. Cho nên mình sẽ tạo một cái collection mới bằng cách nhấn chuột phải rồi chọn collection. Lúc này bạn chỉ cần chọn object mà mình muốn rồi kéo vào collection mà mình mới tạo. Mình sẽ quản lý nó dễ dàng hơn. Ở đây có rất nhiều công cụ và chức năng, mình sẽ dùng nhiều chức năng ở mục Modify này. Ở video sau mình sẽ hướng dẫn chi tiết hơn về các Modify mà mình sẽ dùng để tạo item. Ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người những cái thao tác cơ bản ở chế độ Edit Mode. Mọi người nhấn Z để thay đổi hiển thị. Mọi người nhấn phím Tab trên bàn phím để vào chế độ Edit Mode. Đầu tiên chúng ta chọn đỉnh. Mọi người nhấn vào ô bên trái màn hình để chuyển sang chế độ chọn đường thẳng. Mọi người giữ phím Shift để chọn nhiều hơn. Mọi người kích vào ô kế bên để chọn mặt. Mọi người có thể chuyển chế độ chọn đỉnh bằng số 1 ở bàn phím. Số 2 chọn cạnh. Và số 3 chọn mặt. Mọi người chú ý là mình chọn cái dãy số nằm phía trên bàn phím nha. Rồi để lưu lại file làm việc của mình, mọi người nhấn Ctrl S thì cửa sổ này nó sẽ hiện ra. Và mọi người chọn cái nơi mà mình muốn lưu là xong. Rồi, video hướng dẫn của mình đến đây là kết thúc. Mọi người nên thực hành lại nhiều lần nha, để mình làm quen với các thao tác và phím tắt của phần mềm. Và nó sẽ là cái nền tảng để cho các bạn làm việc hiệu quả hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi mình. Hẹn các bạn vào bài giảng tiếp theo. Bye bye.